Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngay tận thế cực lạnh. Không ngờ qua một đêm, cả thành phố đều sắp biến thành tượng băng. Ở đâu cũng có nơi bị nổ ống nước. Ngay cả nhân viên đi sửa chữa cũng bị đông cứng. Nhưng điều đáng sợ hơn là các con sông và đại dương trên thế giới đang bị đóng băng. Đã không còn một giọt nước nào được tìm thấy trên bề mặt. Nếu là thời tận thế thì nhân loại có thể chiến đấu. Nhưng chúng ta phải làm gì với thiên nhiên? Sáng sớm, tiếng chuông điện thoại không ngừng vang lên như đòi mạng. Tôi cảm thấy phiền nhấc điện thoại lên. Hóa ra là chị họ 3 năm rồi không liên lạc. Nguyệt Nguyệt, chị nói với em một chuyện đặc biệt quan trọng. Mỗi lời chị nói tiếp theo. Không đùa đâu. Em nhất định phải nghe rõ ràng. Tôi suy nghĩ. Giọng chị họ nghiêm túc quá. Có chuyện gì xảy ra ở nhà sao? Có chuyện gì vậy chị? Đừng làm em sợ. Chị sẽ nói với em. Kết quả giám sát mới nhất của Trung tâm Khí hậu Quốc gia cho thấy hiện tượng đông cứng mạnh nhất trong lịch sử sẽ xuất hiện. Sau khi bước vào mùa đông, trước đó là thời tiết đặc biệt ấm áp. Sau khi ấm lên sẽ có sự giảm nhiệt mạnh sau này. Dự kiến sau 1 tháng, thế giới sẽ có một biến đổi khí hậu quy mô lớn chưa từng có. Ngay tận thế của sông băng. Chị họ, cái gì cơ? Ngay tận thế sông băng nào? Ý chị là như trong phim. Tôi hơi khó hiểu. Hôm nay có phải là ngày cả tháng 4 không? Đây là bạn trai chị làm việc ở cục khí tượng. Nhận được tin tức. Không có thời gian rồi. Chúng tôi đã tìm thấy nơi trú ẩn và tích trữ vật tư. Em cũng nhanh chóng chuẩn bị đi. Đúng rồi, chắc chắn phải nói với bố mẹ em tin tức này. Giọng nói của chị họ đột ngột dừng lại. Điện thoại như bị ai cố ý cúp máy rồi. Tất cả những thứ này là gì? Chị họ, trò đùa này không vui đâu. Tôi không để ý, mà là tiếp tục ngủ. Ngày hôm sau khi tôi xuống lấy hàng, cảm thấy nhiệt độ thật kỳ lạ. Đã tháng 12 rồi, tôi không cảm thấy lạnh khi chỉ mặc một chiếc áo mỏng. Thậm chí muốn mặc tay áo ngắn. 1 tuần nữa trôi qua, nhiệt độ vẫn ấm bất thường. Thậm chí còn có xu hướng ấm lên hơn. Tôi không thể không nghĩ đến lời của chị họ tôi. Trước đây chị họ hình như chưa bao giờ đùa với tôi. Tôi không thể ngồi yên, vì vậy gọi điện thoại muốn hỏi lại chị họ. Cái quái gì thế này? Thế mà gọi nhiều lần đều là số trống. Sao lại thành số trống rồi? Giác quan thứ 6 của phụ nữ nói với tôi rằng thả tin còn hơn không. Nghĩ đến đây, tôi vội gọi điện cho bạn trai. Tôi đưa theo bạn trai, bắt đầu mua sắm điên cuồng trong trung tâm mua sắm. Không mua cái khác, chỉ mua chăn bông, túi giữ ấm và áo lông vũ siêu dày. Về đến nhà còn chưa kịp ngồi xuống, tôi vội vàng nói. Mọi thứ, ngày mai sẽ gửi đến biệt thự mới thuê của chúng ta. Bây giờ chúng ta đi nơi tiếp theo thu thập hàng đi. Nguyệt Nguyệt, em không bị sốt phải không? Hắn có vẻ nghi ngờ. Mất 10 phút, tôi mới nói rõ nguyên nhân và hậu quả cho anh ta. Hắn tuy rằng nửa tin nửa nghi nhưng không lay chuyển được tôi. Đi cùng tôi cả ngày. Mua rất nhiều thứ mà anh ấy không nghĩ là cần thiết. Tôi luôn là một người mê phim tận thế, phim thảm họa vô số. Nhưng bây giờ ngày tận thế thực sự có thể đến. Trong lòng tôi đột nhiên cảm thấy một cơn lo lắng và sợ hãi. Thì ra xem người khác viết ra, nó thực sự khác với những gì bạn tự trải nghiệm. Tôi đã viết một bài trên mạng, bài viết về thời tiết bất thường gần đây. Có rất nhiều ý kiến của riêng mình. Và danh sách vật tư cần chuẩn bị. Nếu những người nhìn thấy có thể tin tôi có thể giúp họ. Nhưng tôi là người vô danh, không có ảnh hưởng gì. Trả lời trò chuyện chỉ có 10 mấy bình luận. Hầu hết các bình luận đều chế nhạo tôi. Nhưng một trong số đó đã thu hút sự chú ý của tôi. Hắn thật sự nghiêm túc phân tích thiên tai cực đoan. Bình luận của anh ấy nói, trong 3 điều lớn, ý tưởng về tầng hầm biệt thự không có vấn đề gì. Nhưng nhất định phải ở trong và ngoài. Thêm bê tông chống đông. Máy phát điện mặt trời là cần thiết. Trên mặt đất lại phòng bị như thế nào, cuối cùng đều sẽ không ở được. Cho nên phải trực tiếp đi vào lòng đất. Những đề xuất này của anh ấy, như thể anh ấy thực sự đã trải qua nó. Tôi không ngần ngại nữa, liên hệ ngay công ty trang trí tốt nhất địa phương. Lặp lại lời nói của anh ấy nguyên vẹn một lần. Mất rất nhiều công sức, thêm đủ tiền mới làm xong. Công nhân xây tường giúp tôi, bảo quản nhiệt. Cứ như vậy, tôi vẫn cảm thấy hoang mang. Con người nhỏ bé như thế nào trước thiên tai? Tôi không biết liệu tôi có vượt qua được thảm họa này không, nhưng tôi biết để sống, tôi sẽ cố hết sức. Bạn trai nhìn tôi lo lắng, vội vàng an ủi, đừng lo lắng. Nếu đó là ngày tận thế, anh sẽ đi theo em. Vợ chết thì chồng theo mà. Tôi đang muốn đấm anh ta. Lúc nào rồi mà còn đùa như vậy? Bởi vì là nhà mới thuê, bên trong không có gì. Vật tư mua trước, cũng phải thứ 2 tuần sau mới gửi đến.
Thêm vào đó tôi rất hào phóng. Người trang trí rất tốt, không chỉ hoàn thành nhanh, và chất lượng rất tốt. Thời gian hoàn thành còn sớm hơn 1 ngày so với dự kiến ban đầu. Tôi hào phóng gửi số dư. Trước khi họ đi, tôi đã tử tế nhắc nhở họ. Có thể phải hạ nhiệt rồi, phải giữ ấm. Người trang trí mỉm cười và nói, cô gái nhỏ, nhìn thời tiết này xem. Năm này chắc cũng không có tuyết rơi. Thôi, quên đi, sẽ không ai tin. Thời gian trôi nhanh lắm. Sau khi mọi thứ được sắp xếp ổn thỏa rồi, tôi cũng đón bố mẹ tôi. Nói ra thì xấu hổ, tôi đã lừa họ đến đây. Nếu chỉ nói với họ rằng thế giới sắp tận thế rồi, họ sẽ không tin đâu. Vì vậy, lý do để đón bố mẹ là tôi sắp kết hôn. Bố mẹ bạn trai thường xuyên đi công tác nước ngoài. Bây giờ gọi về cũng không kịp rồi. Anh ấy gọi điện rất lâu. Sau màn lời dặn dò mới cúp máy. Tận thế thật đáng sợ. Tôi chỉ có thể bảo vệ gia đình mình trước. Sắp bắt đầu hạ nhiệt rồi. Tôi bận quá. Vừa muốn mua vật tư vừa củng cố tầng hầm, vừa lại phải đối phó với cha mẹ, hỏi về vấn đề hôn nhân. Không chỉ sử dụng tối đa một số thẻ tín dụng, và tôi đã bán chiếc xe mini yêu quý của mình và căn hộ vừa mua cách đây không lâu, và rất nhiều túi xách sang trọng từng cắn răng mua. Lại vay một khoản tiền lớn để mua vật tư khác. Dù sao thì số tiền này trong tương lai cũng không dùng được nữa. Tối đắt nhất cũng không bằng một chiếc áo lông vũ. Bạn trai cũng lấy tiền tiết kiệm tích lũy nhiều năm, tất cả đều cho tôi. Tôi ngạc nhiên và xúc động. Anh ấy là người duy nhất bao dung tôi. Cũng là người đàn ông, tin từng lời tôi nói không nghi ngờ gì cả. Ngay cả khi ngày tận thế đến nghe có vẻ thái quá, nhưng anh ấy sẵn sàng cho tôi sự tin tưởng hoàn toàn. Ngày tận thế cực lạnh. Không ngờ qua một đêm, cả thành phố biến thành tượng băng. Nếu là ngày tận thế của thây ma, nhân loại vẫn có thể chiến đấu. Nhưng chúng ta phải làm gì với thiên nhiên? Hôm nay là ngày cuối cùng của ngày tận thế lạnh giá. Cho nên tôi cũng không còn che giấu nữa. Tôi bảo tài xế xe tải trực tiếp đưa xe lái đến cửa nhà. Bố mẹ nhìn xe đầy đồ. Cả hai đều ngơ ngác. Các con đây là muốn chạy nạn sao? Người khuân vác bên cạnh đều bị chọc cười. Lúc đầu tôi không nói chuyện. Sau khi các nhân viên giao hàng lái xe đi, tôi mới nói sự thật với bố mẹ. Bố mẹ, ngày tận thế sắp đến rồi. Có thể hai người không tin, nhưng con sẽ không bao giờ nói dối các người. Tôi mất nửa tiếng để giải thích cho họ. Sau khi nghe xong, sắc mặt ba mẹ nghiêm nghị không nói một lời. Sau đó cha tôi lo lắng hỏi tôi, gia đình chú con thế nào? Bố mẹ tôi là bạn thân từ bé. Chú và bố tôi cũng là bạn thân hồi nhỏ. Lớn lên cùng nhau nhưng vì công việc bận rộn nên không liên lạc nhiều. Chị họ nói họ đã tìm thấy ngôi nhà an toàn và tích trữ xong. Nguồn cung cấp, đừng lo lắng, thảm họa sẽ qua. Chúng ta sẽ ổn thôi. Bố nói với vẻ mặt nghiêm nghị. Chị họ của em cũng không phải là một đứa trẻ không hiểu chuyện. Mọi việc nên được làm rõ ràng. Ngày tận thế có thực sự đến không? Mẹ tôi vẫn còn hơi không tin. Không ai nói tiếp lời mẹ tôi. Không ai muốn ngày tận thế đến. Nhưng nếu đó là sự thật thì sao? Làm sao có thể chứng minh điều này không phải là thật? Vào buổi tối sau khi chúng tôi đã ăn no, tôi vô thức nhìn ra ngoài cửa sổ. Tuyết không biết từ khi nào đã rơi xuống. Không có ý định dừng lại. Bố mẹ, họ mệt mỏi một ngày, sớm đã về phòng nghỉ ngơi rồi. Lúc này nếu bố, mẹ và anh kế không còn nữa, tôi cũng không muốn sống một mình. Nếu một đêm mà chết cóng, tôi cũng muốn chết cùng với những người tôi yêu nhất. Tôi và bạn trai nằm trên giường, nhìn bầu trời bên ngoài. Bầu trời dường như biến thành màu đỏ, và càng ngày càng đỏ. Buổi sáng thức dậy, nhìn thấy bên ngoài đã có trẻ em ra ngoài chơi ném tuyết. Làm người tuyết, đúng là tuổi thơ. Tin tức thì nhiều hơn là báo cáo. Hôm nay nhiều khu vực đột nhiên xuất hiện báo tuyết lớn. Một số khu vực cũng là tuyết rơi. Bây giờ đất nước chúng tôi đã xuất hiện quy mô tuyết rơi lớn nhất trong lịch sử. Tin tức kêu gọi công dân, nếu không còn làm gì thì đừng làm gì cả. Có thể không ra ngoài thì cố gắng không ra ngoài. 2 tuần trôi qua trong nháy mắt. Hôm nay tuyết đột nhiên ngừng rơi, nhưng có một bầu trời màu đỏ sẫm trong 14 ngày liên tiếp. Mặt trời không bao giờ mọc nữa, như thể nó chưa từng tồn tại. Mấy ngày trước trên bàn ăn, chúng tôi còn có thể nói chuyện cười đùa. Bây giờ chỉ có thể lướt điện thoại mà không nói một lời. Luôn theo dõi tình hình thảm họa nhiệt độ thấp ở khắp mọi nơi. Trong vòng 1 tháng, nhiệt độ ngoài trời của thành phố chúng ta đã giảm xuống dưới âm 40 độ C rồi. Đây là khái niệm gì vậy? Bố tôi nhìn điện thoại với vẻ mặt nghiêm túc. Ở ngoài vài tiếng, sẽ bị đông lạnh ngất xỉu rồi. Mẹ tôi thở dài. Bây giờ tầng 1 của biệt thự không thể ở được nữa. Ở đó thêm 1 phút nữa, tôi lạnh chết mất.
May mắn thay, hệ thống sưởi vẫn có thể duy trì được. Chúng tôi tính toán, thức ăn hẳn là còn đủ ăn khoảng 1 tháng. Chúng tôi sẵn sàng đợi sau khi những vật tư này được tiêu thụ hoàn toàn. Chuyển đến tầng hầm. Ấm áp tương đối an toàn. Vài ngày sau trời lại lạnh. Nhiệt độ ngoài trời đã lên tới âm 48 độ C. Trời đang trở lạnh. Tuyết cũng bắt đầu rơi trở lại. Lúc đầu là tuyết rơi nhỏ, từ từ biến thành tuyết rơi lớn. Cuối cùng, hộ dân của khu phố đã đi vào nơi trú ẩn. Và một gia đình mà tôi đã giúp một lần trước đây, chưa đi. Nhưng họ lại gửi cho tôi WeChat, người tốt bụng. Hãy cứu chúng tôi, lương thực của gia đình chúng tôi đã chạm đáy, trẻ con không ăn sẽ chết đói. Tôi muốn không quan tâm, nhưng lại bị mẹ tôi nhìn thấy tin nhắn trong điện thoại di động. Nguyệt Nguyệt, chúng ta không thể vô tình như vậy. Thức ăn của nhà chúng ta cả đời này cũng không ăn hết. Đừng quá keo kiệt. Cho họ một ít đi. Nếu không con của họ thì phải làm sao? Tôi hiểu cho mẹ tôi, nhưng đây không phải lần đầu tiên họ yêu cầu nguồn cung cấp từ tôi. Sau khi nói với mẹ tôi, bà ấy cũng im lặng. Vẫn là đừng gây rắc rối nữa. Tình huống căng thẳng như vậy bây giờ, nếu bị người khác biết, nhà chúng ta có nguồn dự trữ dồi dào như vậy, chắc chắn sẽ gây rắc rối. Lúc này bố tôi đã lên tiếng. Nếu bố nói vậy, mẹ tôi chỉ có thể gật đầu. Tôi nhìn ra sự khó khăn và không thể chịu đựng được của mẹ tôi. Mẹ, bây giờ bên ngoài lạnh quá, con cũng không muốn ra ngoài. Nhưng thành thật mà nói, bên ngoài không phải cũng có thể mua lương thực sao? Chỉ xem mọi người có muốn đi ra ngoài trong những ngày tuyết rơi hay không. Chúng ta có vật tư, cho nên chúng ta có thể không đi ra ngoài. Họ không có hàng, sao không tự mình đi, thay vì ăn xin với chúng ta chứ? Nói xong mẹ tôi hoàn toàn bỏ đi ý tưởng cung cấp cho họ vật tư. Tôi cũng không trả lời tin nhắn của gia đình đó nữa. Chúng tôi ở trong biệt thự hơn nửa tháng. Người gia đình đó không gửi tin nhắn cho tôi nữa. Có lẽ không thể đến nơi trú ẩn nữa. Bây giờ, nhiệt độ bên ngoài đã lên đến âm 56 độ C. Trong nhóm chủ sở hữu mỗi ngày đều phàn nàn. Bây giờ lấy tiền không mua được thức ăn nữa. Những gì có thể mua cũng phải tốn giá cao ngất trời. Chúng tôi là khu vực giàu có người bắt đầu đổi xe lấy gạo. Có người đổi đồng hồ lấy bánh mì. Nhưng những tin nhắn này đều không được trả lời. Bởi vì mỗi gia đình đều bắt đầu xuất hiện tình trạng thiếu lương thực. Cuối cùng, các chủ sở hữu khác của khu vực cũng bắt đầu chuẩn bị đi đến nơi trú ẩn. Bây giờ nơi trú ẩn cũng không mở cửa nữa. Lúc này, một hộ dân của khu dân cư phàn nàn. Tôi đang đắm chìm trong việc lướt điện thoại di động. Đột nhiên một tiếng động lớn làm chúng tôi giật mình. Đó là âm thanh của kính vỡ. Tôi nhìn theo hướng của âm thanh. Đó là trung tâm mua sắm bên cạnh làm nơi trú ẩn. Kính bị đập vỡ. Bên cạnh trung tâm mua sắm có rất nhiều người và xe. Lúc này cảnh sát cũng không khống chế được hiện trường. Ôi, điều này thật điên rồ phải không? Tôi không thể không cảm thán. Loại tình cảnh này, con người thật sự sẽ phát điên. Khuôn mặt bố tôi nghiêm túc. Chúng ta không còn nhiều thức ăn trên mặt đất, nhưng chúng tôi không sợ. Bởi vì kho nguyên liệu trong tầng hầm rất lớn. Không có gì đáng sợ. Có tiếng súng và ai đó đã bắn. Đây chỉ là một đêm đã hoàn toàn thay đổi. Đáng sợ không chỉ là thiên tai, mà còn có lòng người. Khó có thể tưởng tượng trong thời kỳ tận thế không có sự ràng buộc của pháp luật, mọi người sẽ điên cuồng đến mức nào. Nguyệt Nguyệt, nhìn nhóm hộ dân cư mà xem, nghe được lời của mẹ tôi. Tôi mở điện thoại. Trong nhà A03 có rất nhiều vật tư. Trước đây tôi muốn cô ta cho, cô ta không cho tôi chút nào. Bây giờ chúng ta lập đội, kết hợp lại, đến nhà họ tìm đồ tiếp tế, để chúng ta có thể sống. Những người ích kỷ này, tại sao phải để họ sống tốt? Người nói chuyện chính là gia đình 3 người mà tôi đã giúp đỡ trước đây. Hừ, tôi bất đắc dĩ cười lạnh một tiếng, thật là lòng người khó đoán. Tôi đã giúp họ rồi. Sau đó chỉ là không giúp họ nữa. Bây giờ phải trả thù tàn nhẫn như vậy. Ngay tận thế cực lạnh, không ngờ lòng người còn lạnh lẽo hơn, sẵn sàng cướp thức ăn. Tôi có lòng tốt cung cấp thuốc cho gia đình hàng xóm và chữa cho đứa con ốm yếu của họ. Nhưng họ không những không biết ơn, bây giờ còn đòi báo thù. Kêu gọi tất cả mọi người trong tòa nhà đến nhà tôi để cướp thức ăn. Cũng may gia đình tôi chuyển xuống tầng hầm từ sớm. Thông qua bài học này, cuối cùng tôi cũng hiểu lòng người có thể ác đến mức nào. Trên mặt đất có thể tồn tại một thời gian, nhưng vì gia đình vô ơn đó, chúng tôi phải di chuyển từ mặt đất xuống dưới lòng đất. Tôi bật camera giám sát trên điện thoại, phát hiện thấy nhà chúng tôi có rất nhiều người. Họ đang vì phân phối vật tư không đồng đều, chửi mắng lẫn nhau. Gia đình phản bội tôi cũng ở trong đó. Ngay cả đứa trẻ chúng tôi cứu cũng đến.
Tôi là người bảo mọi người đến lấy đồ. Tôi có quyền phân phối vật tư. Nhà chúng tôi muốn 40%, 60% còn lại các người tự chia cho mình. Vừa nói xong, cô ta bị một người đàn ông cơ bắp to khỏe cứ thế đẩy xuống. Con khốn, đừng tưởng ông đây không biết. Sao cô biết nhà cô ta có đồ? Nhà cô gái nhỏ kia đưa thuốc cho cô, và cô đã bàn đứng họ, đổ vong ân phụ nghĩa. Chúng tôi lấy vật tư của nhà cô ta, giúp gia đình họ dọn dẹp, cứ coi như làm việc thiện. Có lẽ chủ nhân của ngôi nhà này cũng không trách chúng tôi. Đừng động đến đồ dùng của nhà tôi. Thằng nhóc nhảy lên, nhưng cũng bị người đàn ông cơ bắp đá bay. Tưởng Đại Dũng, anh đang nhìn gì vậy? Lên đi, người phụ nữ hét lên. Nói với chồng. Dù sao hai quyền khó đánh tứ thủ, cả nhà nhanh chóng bị chế ngự. Người phụ nữ kia bị đánh, mũi xanh mặt sưng tấy. Không có lấy được gì cả, chỉ có thể rời đi. Thật là, tự làm ác không thể sống được. Mọi thứ xảy ra trong camera giám sát mà tôi đã chế nhạo một tiếng. Lát nữa đám người đó sẽ phát hiện cửa tầng hầm của nhà chúng tôi. Chắc là họ không thể làm gì với cổng. Cái cửa nát gì? Sao không mở được? Gia đình đó chắc chắn đang trốn dưới đó. Chúng ta phải mở cửa ra. Hàng tiếp tế dưới đó chắc chắn rất nhiều. Đứng đâu, người đàn ông cơ bắp chửi thề. Đây là cửa chống đạn siêu dày. Quả bom không thể phá được. Chỉ dựa vào các người, tôi đang theo dõi. Nụ cười khinh miệt vang lên. Nhà này hình như ấm hơn nhà chúng ta. Chúng ta đóng quân ở đây. Tìm một cơ hội để mở cửa tầng hầm. Lấy hết thức ăn của gia đình họ ra. Không biết ai nói thế. Cả nhóm đều đồng ý. Sau đó đám khách không mời này liền ở lại đây. Tôi thông qua giám sát, mỗi ngày xem từng cử động của nhóm khách không mời này. Mỗi ngày họ đều đi dạo quanh cửa tầng hầm, tìm cách mở cửa. Đáng tiếc mỗi ngày đều thất bại. Theo thời gian, chúng tôi không còn nhiều đồ ăn để ở trên. Họ bắt đầu cáu kỉnh. Người đàn ông cơ bắp dùng súng giết mấy người muốn cùng hắn, cướp vật tư. Sau khi hết thức ăn, hắn đã biến những người này thành thức ăn. Sau khi xem tôi đã 1 tuần không ăn nổi đồ ăn. 1 tháng trôi qua, người đàn ông cờ bắp không biết lấy lựu đạn ở đâu, làm nổ tung cánh cửa. Bùm, một tiếng nổ lớn vang lên. Tôi cảm thấy nhà mình rung chuyển. Nhưng đáng tiếc uy lực không đủ. Tiếng hét bất lực của đàn ông vang lên như điên, cầm búa lên và đập vào cửa. Tất cả chúng tôi đều sợ hãi, hy vọng rằng cánh cửa có thể đủ kiên cố. Cứ như vậy lại qua 1 tháng nữa. Nhiệt độ ngoài trời đã đạt đến âm 65 độ C một cách thái quá. Không thể tưởng tượng chỉ trong vài tháng, nhiệt độ xuống đáy. Thậm chí còn tiếp tục giảm. Vài ngày tới chúng tôi không sống yên ổn. Mỗi ngày đều phải để mắt đến người đàn ông bên ngoài. Đôi khi tôi thức dậy khi đang ngủ. 2 ngày nữa trôi qua, tôi nhìn thấy qua camera giám sát. Người đàn ông nằm trên giường, 1 ngày không động đậy. Không ăn cơm cũng không uống nước cũng không lật người. Có lẽ hắn ta đã, nhiệt độ giảm theo quy luật. Mỗi ngày sẽ thấp hơn 3 hoặc 4 độ so với ngày hôm trước. Hôm nay đã, từ âm 65 độ C đến âm 68 độ C. Mạng và điện vẫn bình thường, làm tôi rất nghi ngờ. Nhà tôi lấy năng lượng mặt trời tự động phát điện, có điện là bình thường. Vậy mạng thì sao? Quản gia của nhóm chủ sở hữu đã gửi một tin nhắn, không biết chủ nhân của khu phố chúng ta còn bao nhiêu người nữa, nhưng chúng ta phải đoàn kết lại. Bây giờ tôi đang ở 103, ở đây còn rất nhiều đồ tiếp tế. Chủ sở hữu có nhu cầu có thể đến lấy. 103 đây không phải là nhà tôi sao? Mở giám sát. Là tin nhắn của người đàn ông cơ bắp, hắn chưa chết. Tôi dùng điện thoại của anh kế đổi tên và ảnh đại diện. Trong nhóm tác họ. Tại sao anh vẫn còn internet? Xin chào chủ sở hữu. Cộng đồng của chúng tôi là dùng năng lượng mặt trời độc lập cung cấp năng lượng sưởi ấm. Miễn là trong khu vực nhỏ là có thể bao phủ được. Tài sản của chúng tôi cam kết cung cấp cho bạn trải nghiệm tốt nhất. Tôi cảm thấy sợ hãi. Không thể tưởng tượng nổi một người đàn ông cơ bắp như vậy. Làm thế nào mà dám gõ những từ này? Thật kinh khủng, thật đáng sợ. Đây là người ở dưới thời tận thế sao? Tôi cố gắng làm dịu trái tim đang đập. Hít thở sâu và bình tĩnh. May mắn thay, chúng tôi đang ở tầng hầm, ở đây ấm áp. Cũng không cần lo lắng vấn đề lương thực. Cứ như vậy chúng tôi bình an vô sự qua 1 tháng. Hôm nay tôi thấy người đàn ông cơ bắp lên sân thượng. Sau khi người đàn ông phá hủy máy phát điện của chúng tôi, có vẻ như anh ta đang đối mặt với camera giám sát. Tôi không sống được nữa, thì các người cũng phải chết cóng. Vậy thì cùng chết đi. Ha ha ha, hắn từ từ nằm trên mái nhà, nhắm mắt lại. Làm thế nào đây? Tiếp tục như thế này, chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến tầng 3 dưới lòng đất của chúng tôi. Và máy phát điện mặt trời bị hỏng. Nhà có máy phát điện năng lượng mặt trời dự phòng, nhưng con không biết dùng.
Trong căn phòng trên mái nhà. Tôi nói, bố sẽ sửa. Đừng quên, đây là công việc của bố mà. Bố tự tin nói. Điện đến nhưng lại có khách không mời. Mặc dù bị ngắt kết nối, tôi không thể nhìn thấy tin tức trên mạng, nhưng camera giám sát có thể gửi lại hình ảnh qua Bluetooth. Trước đây tôi quan sát tên cờ bắp, bây giờ lại thấy một cô gái với mấy tên côn đồ. Nhiệt độ trong tầng hầm, khi nhiệt độ bề mặt giảm xuống, nó ngày càng thấp hơn. Bây giờ nhà chúng tôi chỉ có thể miễn cưỡng duy trì ở khoảng 11 độ C. Trên mặt đất, họ không ở đây lâu. Một là bởi vì chỗ chúng tôi ở đây quá lạnh không thể ở được người. Thứ hai là bởi vì không có vật tư gì. Tôi đã nghe người phụ nữ đó cả triệu lần gọi những người đàn ông dưới tay cô ta là vô dụng. Một tuần sau họ rời đi. Chắc là không thể mở cửa tầng hầm. Lúc đi còn khóa tầng hầm của nhà tôi. Chỉ số thông minh và cân nặng của cô ta có tỷ lệ nghịch không? Chúng tôi có rất nhiều thứ để ăn. Sao lại ra ngoài? Tôi không nói nên lời, nhưng ngay sau đó tôi bị đánh vào mặt. Máy phát điện mặt trời cuối cùng đã hy sinh vinh quang ở âm 100 độ. Lúc này chúng tôi lại hết điện rồi. Có vẻ như bây giờ chúng tôi chỉ có thể kích hoạt kỹ năng dự phòng. Đó là đốt lửa. Lò sưởi ở cuối tầng 3. Trước đây tìm công nhân lắp đặt. Chính là dự đoán sẽ xảy ra tình huống hôm nay. Dùng để sưởi ấm. Lúc này mẹ tôi đột nhiên hỏi, nếu khói bị tích tụ, phải làm gì khi tuyết và băng phủ kín? Cửa thoát khói dẫn thẳng đến tầng hầm. Lúc đầu để tránh tình huống này, con sử dụng kính chân không dày, đã gia cố một lớp. Phần trên có thể được chọc bằng gậy gỗ. Nếu băng không dày, tuyết không sâu, với sức mạnh của một mình con có thể làm được. Anh kế bình tĩnh nói, quá nguy hiểm. Chúng ta không biết nhiệt độ trên đó là bao nhiêu. Nó quá mạo hiểm. Không sao đâu, nếu sau này lò bị che cũng không dùng được nữa. Chúng ta vẫn có thể dùng những túi giữ ẩm đó. Túi giữ ấm không dùng được nữa, còn có thể dùng túi dán giữ ấm. Chúng ta có thể sống sót dù thế nào đi nữa. Nhưng nếu sử dụng túi giữ ấm ngay bây giờ, tương lai sẽ làm cạn kiệt nguồn cung cấp này. Vậy thì thật sự đi đến ngõ cụt rồi. Nếu muốn đi, chúng ta đi cùng nhau. Đừng tùy hứng, đây là việc đàn ông nên làm. Trước khi anh ấy đi, tôi rất lo lắng. Anh nhất định phải chú ý an toàn, nhưng phải về sớm một chút. Lúc này, nhiệt độ bên ngoài thấp đến mức không thể đo được nữa. Sau một thời gian dài chờ đợi không biết bao lâu, anh kế cuối cùng đã trở lại. Nhưng khi tôi nhìn thấy bàn tay của anh ấy, nước mắt tôi không thể ngừng chảy xuống. Anh ấy lại nở một nụ cười nói ngoan. Đừng khóc nữa, anh cảm thấy rất may mắn. Có thể dùng một đôi tay đổi lấy sự ấm áp của mọi người. Tối nay tôi hoàn toàn mất ngủ rồi. Ngồi bên giường, mẹ tôi nhẹ nhàng nói. Mẹ biết, sau khi ngày tận thế đến, con luôn bị áp lực rất lớn. Nhưng mẹ muốn nói với con, cuối cùng của con người luôn là cái chết. Chỉ là một số người đi trước, một số người đi sau. Anh kế này là một đứa bé ngoan. Nó đáng để con giao phó cả đời. Sau lần này tôi cũng nghĩ thông suốt rất nhiều. Không phải là ngày tận thế sao? Tôi muốn tôi với người tôi yêu và người yêu tôi sống thật tốt. Mong thế giới và đất nước tràn đầy hy vọng. Chúng tôi không từ bỏ chính mình, không ai có thể từ bỏ chúng ta. Trong nháy mắt đã qua 5 năm. Lúc này chúng tôi ha ha ha.